Đại diện võ quán tham gia giải đấu võ thuật. Sư phụ và sư huynh lo lắng đổ mồ hôi. Anh ta lại bình tĩnh xem tài liệu học tập trước trận đấu. Cứ thi đấu tốt là được. Tôi thật ngưỡng mộ tâm lý của cậu. Tiếng bàn tán xung quanh không ngớt, nhưng hoàn toàn không ảnh hưởng đến Giang Cảnh chút nào. Điều anh ta cần làm bây giờ là tập trung cho trận đấu sắp tới. Chỉ có thực lực tuyệt đối mới khiến người khác im miệng. Khu vực nghỉ ngơi của nhà họ Kiều, Kiều Gia Nhất đang trong trạng thái chuẩn bị căng thẳng. Hôm nay anh ta cũng đại diện cho gia tộc chính, bước lên sàn đấu võ thuật được nhiều người chú ý. Gia chủ Gia Nghị, đừng căng thẳng. Cứ phát huy bình thường là được. Tuy cậu là người của chi nhánh, nhưng bây giờ cậu đại diện cho gia tộc chính. Chúng tôi đều tin tưởng cậu. Tôi hiểu rồi. Tôi nhất định sẽ không làm mọi người thất vọng. À, Gia Nghị, cậu có biết võ quán Vân Anh không? Cái người tên Giang Cảnh ấy. Tôi biết anh ta, sao vậy? Nghe nói chiêu thức của Giang Cảnh không tệ. Nghe nói là đồ tể mổ lợn. Sức mạnh rất lớn. Nếu cậu thật sự gặp anh ta trên sàn đấu, phải hết sức cẩn thận đấy. Gia chủ yên tâm. Tôi có tự tin. Anh ta mới luyện võ hơn nửa năm. Tôi tin mình sẽ không thua anh ta. Cậu đừng coi thường anh ta. Sức mạnh lớn trong các cuộc thi võ thuật cũng là một lợi thế không nhỏ. Nếu hai người thật sự gặp nhau, cậu chủ dùng kỹ xảo. Công phu cậu luyện từ nhỏ đâu phải để không. Một kẻ nửa đường xuất gia chắc chắn không bằng. Gia chủ yên tâm. Tôi sẽ chú ý. Cậu cứ nhớ kỹ trong lòng là được. Kiều Trường Sinh quay người đi xem các thí sinh khác. Anh ta vừa đi, ánh mắt Kiều Gia Nghị lập tức trầm xuống. Trong lòng thoáng nổi lên một chút bất an. Dù sao anh ta cũng chưa từng giao đấu với Giang Cảnh, hoàn toàn không hiểu gì về thực lực của anh ta. Nhưng nghĩ đến việc Giang Cảnh luyện võ chưa đầy nửa năm, dù sức mạnh có lớn hơn một chút thì sao chứ? Anh ta luyện tập từ nhỏ, sao có thể thua một kẻ nửa đường xuất gia nghiệp dư? Lúc này, trong loa phát thanh vang lên giọng nói đầy nhiệt huyết của người dẫn chương trình. Tiếp theo sẽ đến phần bốc thăm căng thẳng, kích thích. Xin mời các thí sinh nhanh chóng đến khu vực bốc thăm. Chuẩn bị bốc thăm. Tiểu Cẩm, đừng căng thẳng. Dù bốc được lá thăm nào, chúng ta đều tin tưởng con. Con biết rồi sư phụ. Con đi bốc thăm trước đây. Cả khu vực bốc thăm người người chen chúc. Giang Cảnh đứng giữa đám đông, toàn thân toát ra vẻ điềm nhiên và tự tin. Ngay lúc này, ánh mắt anh ta vô tình liếc thấy một bóng dáng quen thuộc, là Tần Thiệu Nhiên. Khi ánh mắt anh ta chạm vào Giang Cảnh, Tần Thiệu Nhiên khẽ gật đầu, lộ ra một nụ cười hiền hòa. Trong lòng anh ta không khỏi cảm thán, ảnh hưởng của cuộc thi này thật lớn. Ngay cả người như Tần Thiệu Nhiên cũng đích thân đến xem. Trong góc tối của sân vận động, một đôi mắt sâu thẳm khóa chặt bóng dáng Giang Cảnh. Lúc này, Tưởng Nguyệt đang ẩn mình trong đám đông, có trách nhiệm bảo vệ Tần Thiếu Nhiên trong bóng tối. Khi nhìn thấy Giang Cảnh đứng trong hàng ngũ thí sinh, trong mắt anh ta lóe lên một tia khác thường khó nhận thấy. Huyền Cơ khôi phục vẻ lạnh lùng thường ngày. Giang Cảnh hoàn toàn không biết Tưởng Nguyệt trong bóng tối đang nhìn mình. Tất cả tâm trí anh ta đều đặt vào việc bốc thăm. Dưới sự chú ý của mọi người, bốc ra là thăm thuộc về mình. Trên đó hiện rõ con số 96. Tiểu Cẩm bốc được số bao nhiêu? Số 96 cuối cùng. Dù anh ta có tự tin vào thực lực của Giang Cảnh, lúc này cũng không khỏi lo lắng. Trong mắt đa số mọi người, lá thăm này thực sự không lý tưởng. Càng về sau của cuộc thi, không khí càng trở nên căng thẳng. Áp lực của các thí sinh cũng sẽ càng lớn, thể lực và trạng thái tinh thần cũng dễ bị dao động hơn. Cũng tốt thôi, con có thể quan sát kỹ các trận đấu của người khác trước, tích lũy thêm kinh nghiệm. Con thật sự không lo lắng sao? Xuất hiện cuối cùng áp lực không nhỏ đâu. Con thật sự không thấy lo lắng. Hơn nữa, thứ tự thi đấu không quyết định được gì cả. Con cũng không rõ thực lực của những người khác. Vị trí cuối cùng vừa hay có thể xem thực lực của người khác thế nào. Đối với con mà nói thì tốt nhất rồi. Thành Tâm và sư huynh tin tưởng lời này là thật. Dù sao tối qua trước khi đi ngủ cậu ấy vẫn còn đang giải đề. Hoàn toàn không căng thẳng, cậu ấy có tâm lý như vậy. Mọi người ngược lại yên tâm. Trong cuộc thi, điều đáng sợ nhất thực ra là quá căng thẳng, ngược lại sẽ ảnh hưởng đến sự thể hiện. Sư phụ và sư muội đều đã nói như vậy. Tôi tin cậu ấy biết rõ mình đang làm gì. Điều chúng ta cần làm là tin tưởng cậu ấy. Giang Cảnh lấy quyển từ điển tiếng Anh ra khỏi túi, cúi đầu nhìn vào. Nhìn thấy cảnh này, Thanh Tinh Hà đột nhiên im lặng. Một lúc sau, phát hiện Giang Cảnh xem rất chăm chú. Giang Cảnh, cậu đang làm gì vậy? Sắp thi đấu đến nơi rồi. Cậu còn xem từ vựng. Dù sao vẫn còn thời gian, học thêm vài từ vựng cũng không ảnh hưởng gì. Vì kỳ thi đại học, thời gian này cậu ấy luôn cố gắng. Muốn thi vào trường đại học mơ ước, chẳng phải tranh thủ học sao? Lưu Thất Phong nhìn Giang Cảnh bất lực lắc đầu. Trong lòng lại âm thầm khâm phục.
Anh ta biết rõ đồ đệ này của mình thực lực phi phàm. Nhưng lúc này, thái độ bình tĩnh vượt xa người thường của cậu ấy, càng khiến anh ta chân thành tán thưởng. Tiểu Cẩm à, cái tâm lý này của con ta thật sự bái phục. Đổi lại người khác, đã sớm lo lắng đứng ngồi không yên rồi. Con thì hay rồi, con có thể bình tĩnh học từ vựng. Con lo lắng cũng vô ích, chi bằng làm chút chuyện có ý nghĩa. Con xem đi, lát nữa bắt đầu thi đấu ta gọi con. Được, 10 phút sau, nhóm thí sinh đầu tiên đã lên sàn. Thành Tinh Hà nhìn thấy người đầu tiên lên sàn, lại là Thành Phương Anh. Vẻ mặt hơi thay đổi, trong đáy mắt lóe lên vẻ lạnh lùng như dao cắt. Liếc nhìn Thành Tinh Hà, trong lòng thầm thở dài. Trận đấu đã bắt đầu rồi. Giang Cảnh đặt quyển từ điển tiếng Anh trong tay sang một bên, ánh mắt chăm chú nhìn về phía võ đài. Thành Phương Anh người lên sàn đầu tiên, đang giao đấu kịch liệt với đối thủ của Võ Quán Đính Đài. Tiếng còng đột ngột vang lên. Chỉ 5 phút, thắng bại đã rõ. Thành Phương Anh thắng không chút nghi ngờ. Lưu Thất Phong đứng bên cạnh Giang Cảnh, nhìn màn trình diễn tuyệt vời của Thành Phương Anh, không khỏi thở dài. Cô bé này vẫn còn giữ sức, chưa dùng hết khả năng. Thực lực của cô ấy quả thật rất mạnh. Trận đấu này đối với cô ấy, có lẽ chỉ là thử sức một chút. Trong mắt anh ta không có cảm xúc thừa thãi, chỉ đơn thuần là đánh giá khách quan thực lực của Thành Phương Anh. Trước khi Thành Phương Anh xuống đài, vô thức nhìn về phía Thành Tinh Hà đang đứng. Trong mắt lóe lên một tia mong đợi, khao khát nhận được sự chú ý của anh ta. Thành Tinh Hà dường như nhận ra ánh mắt đó, lạnh lùng, khinh bỉ liếc nhìn một cái rồi thu lại ánh mắt. Cảnh này bị Giang Cảnh đang chăm chú theo dõi trận đấu nhanh chóng nhận ra. Anh ta nhìn Thành Tinh Hà bên cạnh, hình như cũng ý thức được điều gì đó. Sự quan tâm của anh ta đối với Thành Tinh Hà rõ ràng là có tình cảm. Anh ta nhớ lại lần trước gặp Thành Phương Anh không vui vẻ, khẽ nhíu mày. Theo diễn biến của trận đấu, rất nhanh đã đến lượt Kiều Gia Nhất lên sàn. Thực lực của anh ta ngang ngửa đối thủ. Trận đấu này diễn ra vô cùng kịch liệt. Hai người kẻ đến người đi, không ai chịu nhường ai. Cuối cùng Kiều Gia Nhất gian nan giành chiến thắng, nhưng cũng phải trả giá không nhỏ. Quản Chiêu dễ dàng thắng trận. Em gái anh ta lại sinh lòng ghen tị với anh ta. Ngay cả gia tộc chính mà anh ta luôn nịnh nọt cũng để mắt tới Giang Cảnh. Giang Cảnh giỏi nhất, Giang Cảnh số 1, Giang Cảnh nhất định thắng, Giang Cảnh vô địch, hạ gục đối thủ. Giang Cảnh ngàn vạn lần đừng thua. Cậu cứ coi đối thủ là một con lợn đi. Người của Võ Quán Đính Đài xem náo nhiệt không chê chuyện lớn, vẻ mặt chế giễu nhìn chằm chằm Giang Cảnh. Họ hoàn toàn không coi thực lực của Giang Cảnh ra gì, chỉ nghĩ đến việc xem anh ta xấu mặt. Giang Cảnh vẻ mặt bình tĩnh, bước chân vững vàng tiến về giữa võ đài. Đối với sự ồn ào bên phía Võ Quán Đính Đài, anh ta không hề nao núng. Lúc này, Tưởng Nguyệt đang ẩn mình trong bóng tối. Ánh mắt anh ta khóa chặt vào Giang Cảnh, nhưng không hiểu sao lại dâng lên một dòng suy nghĩ khác. Bóng lưng mảnh khảnh của Giang Cảnh, trong mắt anh ta có vẻ hơi đơn bạc, nhưng anh ta lại biết rõ sự kiên cường trong cốt cách cậu ấy. Cậu ấy có thể mang đến những bất ngờ khác biệt. Tiếng còi bắt đầu trận đấu, tiếng còi chói tai vang lên. Nhìn Giang Cảnh thân hình linh hoạt trên võ đài, cả người tỏa ra ánh sáng rực rỡ. Khóe miệng anh ta hơi nhếch lên, lộ ra một nụ cười nhàn nhạt, trong mắt tràn đầy ý cười. Chỉ 5 phút, thắng bại đã định. Người đàn ông ngã gục trên võ đài, Giang Cảnh lại vững vàng đứng một bên. Tựa như vừa rồi, trải qua không phải là một trận chiến khốc liệt, mà chỉ là một buổi huấn luyện nhẹ nhàng hàng ngày. Có sự so sánh, cao thấp rõ ràng. Lúc này, Đính Đài, người của võ quán đều ngây người. Tiếng hoan hô khoa trương trước đó của họ, nhớ lại giống như một trò hề lố bịch. Họ vốn muốn mượn chuyện này để chế giễu, không ngờ lại bị thực lực tuyệt đối Giang Cảnh thể hiện, tát mạnh vào mặt. Anh ta liếc nhìn xuống khán đài, ánh mắt bình tĩnh như mặt nước, không chút kiêu ngạo hay đắc ý. Quay người bước xuống võ đài. Thành Tâm và sư huynh đã đợi sẵn dưới đài. Sư muội, em luyện được tốc độ nhanh như vậy từ khi nào thế? Cái thân pháp này là học được từ công pháp gia truyền của nhà họ Thành sao? Trước đây vẫn luôn dốc lòng nghiên cứu, không ngờ hôm nay lại dùng đến. Thực ra tốc độ của cậu ấy là do sau khi giết lợn, các chỉ số thể năng trong không gian có phần tăng lên, tốc độ cũng theo đó mà tăng lên. Đương nhiên, cậu ấy cũng không nói dối. Hôm nay quả thật đã dùng công pháp của sư huynh và sư phụ, vốn chỉ muốn thử một chút. Ai ngờ công pháp này dùng ra, hiệu quả tốt ngoài mong đợi. Ra là vậy, trong thời gian ngắn ngủi đã học được. Sư muội, em thật là thiên tài. Trong công pháp nhà họ Thành của thật có tốc độ công pháp, nhưng bao nhiêu năm nay người luyện thành được chỉ đếm trên đầu ngón tay. Sư muội lại có thể luyện thành đến trình độ này. Anh ta không khỏi bội phục. Lưu Thất Phong nhanh chân bước tới, trên mặt nở nụ cười hài lòng. Tiểu thư làm tốt lắm. Ha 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 sư phụ, con thắng rồi, không làm nhục võ quán chúng ta. Không hổ là đồ đệ ta thu nhận. Thật là giỏi, thật là thiên tài. Ta biết ngay con nhất định làm được.
Nhưng tốc độ hôm nay của con, ngay cả ta cũng có chút kinh ngạc. Sư phụ, vòng đấu đầu tiên, con thấy vẫn chưa cần dùng đến những tuyệt kỹ mà sư phụ dạy. Hơn nữa, so với những tuyển thủ bị thương kia, giữ lại một chút thực lực, mấy ngày sau mới có thể duy trì trạng thái tốt hơn. Con nghĩ chu đáo lắm, có tầm nhìn xa, không hổ là đồ đệ ta coi trọng. Thanh Tinh Hà cũng hoàn toàn đồng ý. Thực lực của Giang Cảnh vượt xa tưởng tượng của anh ta. Hậu thiên có thể nhanh chóng lĩnh hội và nắm vững kỹ xảo võ học. Cậu ấy là một kỳ tài võ học thực sự. Sư phụ, người thật sự nhặt được bảo bối rồi. Đó là Tiểu Cẩm, đứa bé này có thiên phú dị bẩm. Lại còn chịu khó. Sau này tiền đồ vô lượng. Nếu con còn không cố gắng, có khi lại bị sư muội vượt mặt đấy. Giỏi quá, tôi thân là sư huynh. Bị vượt qua cũng không có gì xấu hổ. Đều là sư phụ và các sư huynh dạy dỗ tận tình. Tôi vẫn còn nhiều thiếu sót. Cần phải tiếp tục nỗ lực. Chúng ta về thôi, chắc cô cũng mệt rồi, nghỉ ngơi cho tốt. Tiếp theo còn có trận đấu nữa đấy. Một nhóm người náo nhiệt rời khỏi hội trường. Trở về nhà, mặc dù trước trận đấu và trong khi thi đấu, cô ấy không cảm thấy căng thẳng. Nhưng khi về đến nhà, sau khi nhận ra, vẫn có chút áp lực. Đang suy nghĩ thì, điện thoại đột nhiên vang lên phá vỡ sự tĩnh lặng trong nhà. Tiểu thư, hôm nay cô thi đấu thế nào? Có bị thương không? Mẹ yên tâm đi ạ. Con không bị thương. Thi đấu cũng thắng rồi. Con đừng có gạt mẹ. Thi đấu võ thuật nguy hiểm lắm. Con mà bị thương chắc chắn cũng không nói với mẹ. Hay là mẹ xin nghỉ phép đến Tường Giang chăm sóc con nhé. Không thì mẹ thật sự không yên tâm. Mẹ đừng có lo lắng nữa. Con thật sự không sao. Con không lừa mẹ đâu. Hơn nữa, vài ngày nữa con thi xong sẽ về. Mẹ ở nhà khỏe mạnh nhé. Đừng có lo lắng lung tung. Vậy thì khi thi đấu con phải cẩn thận. Nhất định phải chú ý an toàn. Đừng có gắng sức. Nếu bị thương thì nhất định phải nói với mẹ. Đừng có cứng đầu. Con sẽ chú ý ạ. Vậy con nghỉ ngơi sớm đi. Sau đó còn có trận đấu nữa. Mẹ không làm phiền con nữa. Vâng, mẹ cũng ngủ sớm đi ạ. Sau khi nói chuyện điện thoại xong với Giang Cảnh, Trần Tú Liên, nỗi lo lắng trong lòng bà không hề giảm bớt. Nghĩ đến việc hôm nay Kiều Gia Di đại diện cho nhà chủ thi đấu, chắc chắn đã gặp Giang Cảnh. Không biết tình hình của cậu ấy thế nào rồi. Nghĩ đến đây, bà vẫn gọi điện cho Kiều Gia Di. Gia Di, hôm nay con thi đấu thế nào rồi? Nghe thấy giọng cô ấy, Kiều Gia Di vừa mở miệng, đã không kìm được mà mang theo một chút nghẹn ngào. Mẹ ơi, giọng cô ấy đầy ấm ức. Dường như bao nhiêu cảm xúc dồn nén bấy lâu, trong khoảnh khắc đã tìm được nơi trút ra. Gia Di, sao vậy con? Có phải bị thương rồi không? Mẹ ơi, con bị đánh bầm dập hết cả người rồi. Toàn thân đều đau nhức. Gia Di, con đừng vội. Nói chậm thôi, vết thương có nghiêm trọng không? Đi khám bác sĩ chưa? Có bôi dầu xoa bóp không? Kiều Gia Di nghẹn ngào, kể lại diễn biến trận đấu một cách đứt quãng. Trần Tú Liên kiên nhẫn lắng nghe, thỉnh thoảng nhẹ nhàng an ủi vài câu, đợi đến khi cảm xúc của Kiều Gia Di bình tĩnh lại một chút. Trần Tú Liên lúc này mới hỏi về Giang Cảnh. Gia Di, con có biết Tiểu Cẩm thi đấu thế nào không? Cậu ấy nói với mẹ là không bị thương, nhưng mẹ vẫn không yên tâm. Chỉ sợ cậu ấy tự mình chịu đựng. Cậu ấy không lừa mẹ chứ? Cậu ấy không bị thương chút nào. Thi đấu xong cứ như người không có việc gì ấy. Chỉ có cậu ấy là thoải mái nhất. Hình như trận đấu đó chỉ là đi đánh Thái Cực Quyền thôi. Người bị thảm đều là người khác. Không bị thương là tốt rồi. Không bị thương là tốt rồi. Kiều Gia Di nghe Trần Tú Liên nói, cảm giác hụt hẫng trong lòng càng thêm mãnh liệt. Cô ấy bị thương, mẹ quan tâm như vậy. Nhưng vừa nhắc đến Giang, sự chú ý của mẹ liền bị thu hút hoàn toàn. Mẹ ơi, con hơi mệt rồi. Con cúp máy trước nhé. Gia Di, con nghỉ ngơi cho tốt nhé. Có chuyện gì thì cứ nói với mẹ. Trong phòng khách nhà họ Kiều, hôm nay những người đại diện cho gia tộc tham gia cuộc thi đều đã đến. Kiều Gia Nhất cũng có mặt. Đang chờ nghe Kiều Trường Sinh tổng kết kinh nghiệm thi đấu. Lần này biểu hiện của mọi người trong cuộc thi đều rất tốt, ai cũng thấy. Nhưng chúng ta phải nhận thức rõ ràng rằng những đối thủ mà chúng ta đối mặt đều rất mạnh. Lấy ví dụ như Giang Cẩm kia, thực lực của cậu ta không thể xem thường được. Các con cũng đã thấy rồi, bước chân và toàn phong của cậu ta hôm nay lợi hại thế nào. Nếu một người lợi hại như vậy có thể trở thành một thành viên của nhà họ Kiều chúng ta thì tốt biết bao. Hệ thống hỗ trợ, thắng trận. Chồng cũ lại trốn trong bóng tối lo lắng cho cô ấy. Còn nhân cơ hội nhờ người gửi tặng món quà đắt tiền. Gia Di, con thấy thế nào? Không, con thấy Giang Cảnh thật sự rất lợi hại. Chúng ta phải học hỏi cậu ấy. Đúng vậy, chúng ta đều phải suy nghĩ về những thiếu sót của bản thân. Cố gắng trong những trận đấu tiếp theo, đạt được thành tích tốt hơn. Nói xong, ông lại tiếp tục thao thao bất tuyệt. Kiều Gia Nhất lại không thể nghe lọt tai nữa.
Nỗi bất an trong lòng càng thêm mãnh liệt. Mối đe dọa mà Giang Cảnh mang lại cho anh giống như một con dao găm treo trên đầu. 2 ngày tiếp theo, Giang Cảnh dồn hết tâm sức vào cuộc thi. Cô ấy dựa vào nền tảng vững chắc và sự thể hiện xuất sắc, không chút nghi ngờ lọt vào top 12. Người của Định Đài Võ Quán mấy ngày nay có thể nói là nghẹn một bụng tức. Đặc biệt là vị sư huynh, người đã thành công lọt vào top 12 của họ, càng thêm tức giận đến đỏ mặt. Anh ta trừng mắt nhìn Giang Cảnh, trong lòng thầm thề sẽ cho cô ta một bài học. Rất nhanh, trận đấu buổi chiều bắt đầu. Triệu Hổ không chút do dự bước ra. Tướng quân, tôi thách đấu với cô. Đấu kiếm. Giọng nói của anh ta vang vọng khắp sân đấu, đầy vẻ khiêu khích. Dưới khán đài lập tức xôn xao. Mọi người nhao nhao bàn tán. Triệu Hổ này sao đột nhiên lại thách đấu với tướng quân? Còn dùng kiếm, đây chẳng phải cố tình gây khó dễ sao? Đúng vậy, Giang Cảnh trước đây chưa từng dùng vũ khí. Lần này có kịch hay để xem rồi. Thanh Tâm và Lục Thất Phong liếc nhìn những người đang nói chuyện phiếm. Những người đó im bặt. Thủy Mỹ, Triệu Hổ này đến không thiện ý. Chúng ta cũng không nhất thiết phải chấp nhận trận đấu này. Có thể chọn đối thủ khác. Người của Định Đài Võ Quán luôn nhắm vào bọn họ. Vân Anh Võ Quán, chỉ sợ nhỡ đâu bọn họ sẽ dùng thủ đoạn. Không cần, tôi chấp nhận lời thách đấu của anh. Hay lắm, có gan đấy. Trên sân, Giang Cảnh và Triệu Hổ đối diện nhau. Cô ấy thần sắc lạnh lùng, trong ánh mắt lộ ra vẻ thản nhiên. Triệu Hổ thì mặt mày dữ tợn, trong mắt lóe lên ánh sáng âm độc. Rõ ràng đã chuẩn bị sẵn sàng dùng mọi thủ đoạn. Thanh Tâm và Lục Thất Phong đứng dưới đài, mắt không rời theo dõi trận đấu. Vài hiệp đấu qua, Giang Cảnh thắng trận nhưng cũng bị thương. Tôi lại bị một người phụ nữ đánh bại. Anh thua rồi. Giang Cảnh quay người rời đi. Thanh Tâm và Lục Thất Phong nhìn chằm chằm vào cánh tay bị thương của cô ấy, rồi quay sang nhìn Triệu Hổ trên đài. Triệu Hổ, võ quán Định Đài của các người chỉ có trình độ này thôi sao? Phải dựa vào thủ đoạn hèn hạ để thắng. Đáng tiếc, các người căn bản không xứng thắng. Thủy Mỹ, vết thương của cô rất nghiêm trọng, cần phải chữa trị ngay. Tôi không sao, xoa chút thuốc là được. Không được, cô không thể miễn cưỡng bản thân. Đại hội không phải là chuyện đùa, sơ sẩy một chút là có thể mất mạng. Không sao, chút đau này tôi còn chịu được. Cố gắng đến ngày mai thi đấu chắc không vấn đề gì. Lúc này còn lo lắng gì đến chuyện thi đấu nữa. Người không sao mới là quan trọng nhất. Tôi gọi Kiều Tam đến xem cho cô trước đã. Nếu nghiêm trọng thì chúng ta không thi đấu nữa. Trong đáy mắt Giang Cảnh thoáng hiện vẻ bất lực. Đang nói thì Kiều Thành vội vã chạy tới, cẩn thận kiểm tra vết thương của Giang Cảnh. Cũng may không bị thương đến xương, chỉ là vết thương ngoài da, điều dưỡng vài ngày là khỏi. Nghe thấy lời này, Thanh Tâm và Lục Thất Phong mới hơi yên tâm. Trong bóng tối, Tưởng Duyệt thấy Giang Cảnh bị thương, trong lòng đột nhiên nảy lên ý muốn xông ra ngoài. Nhưng lý trí quay trở lại, bước chân của anh ta khựng lại. Khuôn mặt anh ta khôi phục vẻ lạnh lùng thường ngày, ánh mắt phức tạp nhìn thoáng qua. Đêm khuya, bên ngoài võ quán tĩnh lặng, đột nhiên một tiếng gõ cửa nhẹ nhàng phá vỡ sự yên tĩnh này. Giang Cảnh mở cửa, chỉ thấy một đứa trẻ đứng ở cửa, trên tay bưng một hộp thuốc mỡ. Một video hấp dẫn như vậy, có thể ăn gà rán và khoai tây chiên vừa xem. Gần đây tôi thường xuyên săn được phiếu giảm giá trên Sony U. Rất nhiều gói ưu đãi giá rẻ đều tiết kiệm được rất nhiều. Sony U thật là kỳ diệu. Chị ơi, đây là thuốc mỡ cho chị. Về nói lại với người đưa đồ, sau này đừng gửi nữa. Gửi đến tôi cũng sẽ vứt vào thùng rác. Đứa trẻ bị giọng điệu lạnh lùng của cô ấy dọa sợ, lập tức quay người bỏ chạy. Giang Cảnh trở về phòng, nhìn hộp thuốc mỡ đắt tiền trên tay. Cô ấy thật sự không hiểu, Tưởng Duyệt tại sao sau khi họ ly hôn rồi, vẫn tiếp tục dây dưa như vậy. Rõ ràng cô ấy đã tác thành cho anh ta và Ôn Tuyết. Sáng sớm hôm sau, Giang Cảnh tĩnh lặng phát hiện cánh tay của mình gần như không còn cảm thấy đau nữa. Trong mắt cô ấy lóe lên một tia kinh ngạc. Trong lòng thầm thán phục, cơ chế phục hồi cơ thể siêu mạnh mẽ của mình. Thanh Tâm và Lục Thất Phong sớm đã đến nơi ở của Giang Cảnh. Hai người đứng ở cửa, vẻ mặt có chút lo lắng. Sư phụ, người nói xem hôm nay trạng thái của sư muội thế nào? Tuy nói có Kiều Thành ra tay chữa trị, nhưng mức độ bị thương đó không giống như một đêm là có thể hồi phục. Hôm qua vết thương của cô ấy trông không hề nhẹ, không biết đã hồi phục đến đâu rồi. Tôi cũng không rõ, nhưng đứa trẻ này vốn dĩ rất kiên cường, chắc là không có vấn đề gì đâu. Ngay lúc hai người đang nói chuyện, Giang Cảnh bước ra. Thủy Mỹ, vết thương của cô, vị trí sưng tấy hôm qua bây giờ đã biến mất, không nhìn ra một dấu vết nào. Đã không sao rồi, yên tâm đi. Thanh Tâm và Lục Thất Phong trong mắt đầy vẻ kinh ngạc. Bọn họ không ngờ rằng tốc độ hồi phục của Giang Cảnh lại nhanh đến như vậy. Tiểu Cảnh, khả năng hồi phục của con cũng quá kinh người rồi đấy. Có lẽ là hiệu quả của việc luyện tập thường ngày. Hôm nay tôi yêu cầu không cao,
Vào top 3 là được rồi. Nghe thấy lời này, khóe miệng của Thành Tinh Hà không khỏi giật giật. Anh ta và sư phụ vốn dĩ đều nghĩ rằng Giang Cảnh có thể tham gia thi đấu đã là rất tốt rồi. Hoàn toàn không hy vọng cô ấy có thể đạt được thành tích gì tốt. Sư muội, cô đừng khiêm tốn như vậy. Với thực lực của cô, giành chức vô địch cũng có khả năng. Giang Cảnh cười cười, không đáp lời. Cô ấy biết rõ cuộc thi đầy biến số. Mọi thứ đều có thể xảy ra. Nhưng dù kết quả thế nào, cô ấy cũng sẽ dốc hết sức mình. Tại hiện trường thi đấu, Giang Cảnh đứng trên võ đài, vẻ mặt trầm tĩnh nhìn Kiều Vân Phàm đối diện. Nhìn thấy đối thủ là Kiều Vân Phàm, ánh mắt Giang Cảnh trở nên nghiêm nghị. Cô ấy biết người này có tiếng tăm rất tốt trong giới võ thuật tương giang. Không chỉ võ công cao cường, mà nhân phẩm cũng ngay thẳng. Đây sẽ là một trận đấu thực sự khó khăn. Thanh Tinh Hà đứng dưới đài, khẽ nhíu mày. Anh ta có thể thấy Giang Cảnh đang ở thế bất lợi. Dù sao thời gian luyện tập của sư muội còn ngắn, vẫn còn thiếu sót về kỹ thuật. Lục Thất Phong cũng vẻ mặt ngưng trọng. Cô Giang của Nhiên danh bất hư truyền. Khó trách có thể đến đây. Giang Cảnh không nói gì, chỉ lặng lẽ tích lũy sức lực. Tưởng Duyệt đứng trong bóng tối, ánh mắt sâu thẳm, cả người gần như hòa vào bóng tối. Anh ta có thể nhìn rõ mục đích của Giang Cảnh. Cô ấy muốn dùng sức bền để ép đối thủ lùi bước. Đây là một nước cờ mạo hiểm. Tự tổn 800, hại địch 1000. Vài hiệp đấu qua, Giang Cảnh dựa vào sức lực của mình mà thắng. Cô Giang của Nhiên là cao thủ ẩn mình. Với thiên phú của cô, chỉ cần thời gian nữa chắc chắn sẽ thành tài. Anh ta thua tâm phục khẩu phục. Kiều Thành dưới đài nhìn cảnh này, trong mắt đầy vẻ tán thưởng. Ngược lại, Kiều Gia Di lúc này sắc mặt trắng bệch như tờ giấy. Nhìn Giang Cảnh giành chiến thắng, anh ta chỉ cảm thấy trời sắp sập xuống. Anh ta không ngờ rằng bản thân thậm chí còn không lọt vào top 6, còn Giang Cảnh thì đã lọt vào top 3. Điều đáng giận hơn nữa là ngay cả cao thủ như Nhị Ca cũng bại dưới tay cô ấy. Dùng thực lực bản thân giành chức vô địch võ thuật, chủ gia lại vì vậy mà biết được thân phận thật của cô. Cô em gái si tình không được đáp lại cũng vì thế mà bị mắng. Sư muội lợi hại quá. Lần này danh tiếng võ quán có thể coi là vang xa rồi. Sư phụ, con không làm người thất vọng chứ? Thất lễ, con đây là làm dạng danh sư phụ rồi. Mau nghỉ ngơi một chút đi. Lát nữa còn trận chiến khó khăn nữa đấy. Những người tiếp theo phải đối mặt đều không phải là tay mơ. Nhưng lúc này Giang Cảnh đã không còn bận tâm nhiều như vậy nữa. Cô ấy chỉ muốn nghỉ ngơi một chút. Trần Phương Anh đứng một bên. Vẻ mặt cô ta lúc nắng lúc mưa. Cô ta vốn tưởng rằng Giang Cảnh không thể trụ đến khi đấu với mình. Không ngờ cô ta không chỉ thắng, mà còn có vẻ như không tốn quá nhiều sức. Chết tiệt, lần này, người dẫn chương trình công bố lịch thi đấu tiếp theo. Xin mời cô Lương và cô Tằng. Ai trong hai người sẽ lên trước? Tôi, cô ta liếc nhìn Giang Cảnh. Muốn thừa lúc Giang Cảnh tiêu hao nhiều thể lực, đánh bại cô ấy, hay là chúng ta bốc thăm quyết định đi? Như vậy công bằng nhất, được. Vậy thì bốc thăm. Kết quả là Giang Cảnh đối đầu với Trình Phương Anh. Điều này khiến người sau thoáng lộ vẻ đắc ý trong mắt. Cô ta cảm thấy mình chiếm hết thiên thời địa lợi nhân hòa. Lần này nhất định phải cho Giang Cảnh một bài học. Bất kể thế nào, tôi có thể đợi mọi người nghỉ ngơi vài ngày rồi đấu tiếp. Dù sao thì việc chiến đấu liên tục cũng không công bằng với ai cả. Không cần đợi, hôm nay phân thắng bại luôn đi. Tôi cũng muốn giải quyết nhanh gọn. Sau này còn phải đi xa chầu nữa. Cô Giang của thật là khác biệt. Rất nhanh, trận đối đầu thứ hai bắt đầu. Trần Phương Anh đã chuẩn bị từ lâu. Vừa lên sàn, cô ta đã bày ra thế tấn công. Chỉ cần thừa cơ phát động tấn công mãnh liệt. Xét theo trạng thái của Giang Cảnh, chắc chắn sẽ chế ngự được cô ấy. Nhưng điều khiến cô ta không ngờ là Giang Cảnh lần này đã hoàn toàn thay đổi lối đánh. Không còn chú trọng kỹ xảo, mà dùng cách đơn giản và thô bạo nhất. Đối kháng thuần túy bằng sức mạnh. Sau hơn 10 hiệp, Trần Phương Anh đã thở dốc, toàn thân run rẩy. Vết thương trước đó của cô ta cũng bị kích phát hoàn toàn trong cuộc đối kháng cường độ cao này. Đau đến mức cô ta gần như không đứng vững. Ngược lại, Giang Cảnh, dù cũng trúng không ít đòn, nhưng sự hung hãn không hề giảm sút. Cô ấy giống như một bức tường, bất kể Trình Phương Anh tấn công thế nào cũng không thể lay chuyển. Cô là quái vật sao? Trần Phương Anh không ngờ cô ta lại có thể đạt đến trình độ này. Đã có chút suy sụp. Cuối cùng, cô ta chọn bỏ cuộc. Giang Cảnh tiến vào trận chung kết. Thanh Tâm Hòa sớm đã nhìn ra sự hẹp hòi của Trần Phương Anh. Giờ thua trận, có lẽ sẽ càng thêm oán hận. Nhưng anh ta đã không còn để ý đến những điều đó nữa. Lúc này, anh ta chỉ cảm thấy tự hào về sư muội của mình. Nghỉ ngơi một lát rồi đánh tiếp nhé. Không cần đâu, bắt đầu luôn bây giờ đi. Buổi chiều tôi còn phải đi giết heo. Thời gian quý báu lắm. Vậy thì như cô muốn. Trận đấu thứ hai tiêu hao rất nhiều sức lực, nhưng Giang Cảnh không có nhiều thời gian để điều chỉnh. Trận quyết chiến cuối cùng bắt đầu. Lý Hàn vừa lên đã thể hiện sức mạnh vượt trội. Nếu ở trạng thái đỉnh cao thì còn đỡ. Trong tình huống này thì thật sự khó khăn. Hai cánh tay của anh ta đã hơi run rẩy. Vết thương từ hai trận đấu trước bắt đầu tái phát.
Nhậm Tổ bà, anh đã rất ngượng ngùng rồi. Tuy nhiên, ngay khi anh ta sắp thành công, ánh mắt Giang Cảnh đột nhiên sắc bén. Tiềm năng toàn thân của cô ấy được kích phát hoàn toàn trong khoảnh khắc này. Chiêu này chí mạng, Lý Hàn miễn cưỡng giữ vững thân hình, nhưng đã mất đi tiên cơ. Anh ta không ngờ rằng mình lại sơ hở vào thời khắc quan trọng nhất. Lại mười mấy hiệp nữa, thể lực của Lý Hàn cũng bắt đầu giảm sút nhanh chóng. Anh ta vậy mà lại thua một người phụ nữ trong một trận chiến dai dẳng. Chúc mừng Giang Cảnh, vận động viên đã giành chức vô địch giải đấu võ thuật lần này. Đồng thời, Tổng Giám đốc Tần của nhà tài trợ chúng tôi tuyên bố sẽ tăng gấp đôi tiền thưởng cho nhà vô địch. Tin tức này khiến mắt Giang Cảnh sáng lên. Cô vốn dĩ đến đây là vì tiền thưởng. Nếu được gấp đôi thì càng tốt. Chúc mừng cô Giang. Ngay lúc này, một giọng nói non nớt vang vọng khắp khán đài. Mẹ ơi, Giang Cảnh ngẩn người. Con tưởng mình nghe nhầm, nhưng vừa quay người lại, đã thấy đôi mắt của đứa bé đỏ hoe vì khóc. Mẹ ơi, mẹ bị thương, chắc chắn rất đau phải không? Con ơi, sao con lại liều mạng như vậy? Giang Cảnh không ngờ Trần Tú Liên và Niệm Niệm lại đột nhiên đến. Bây giờ không phải là kỳ nghỉ, hơn nữa còn phải đổi xe, đi máy bay rất phiền phức, nhưng cảm nhận được sự quan tâm của hai người. Trong lòng cô ấm áp. Không sao đâu, mẹ không đau. Thật ra rất đau và rất mệt. Nhưng thấy nhiều tiền thưởng như vậy, tất cả đều xứng đáng. Quan trọng nhất là cô ấy cuối cùng cũng đã chứng minh được thực lực của mình. Trên con đường này, cô ấy không chỉ giành được vinh dự, mà còn nhận được sự tôn trọng của mọi người. Ngay lúc này, Tưởng Duyệt đột nhiên từ trong bóng tối bước ra. Ánh mắt anh ta chăm chú khóa chặt trên người Giang Cảnh. Trong mắt thoáng hiện vẻ xót xa. Nhưng anh ta vừa bước ra một bước, liền thấy Tần Thiệu Nhiên đang nói chuyện với Giang Cảnh. Nụ cười ôn hòa đó khiến lòng anh ta dâng lên một nỗi ghen tức. Cuối cùng, anh ta vẫn lùi về trong bóng tối. Sân đấu sau khi kết thúc trận đấu, tiếng hoan hô dần lắng xuống. Khán giả tản đi từng top 3 top 5. Tiểu thư, cô không sao chứ? Vết thương có nặng không? Con không sao mà. Đều là vết thương ngoài da thôi, nghỉ ngơi 2 ngày là khỏi. Cái gì mà không sao chứ? Mẹ ơi, mẹ bị thương rồi. Chắc chắn là đau lắm, đau lắm. Niệm Niệm ngoan, mẹ thật sự không đau. Mà sao con lại đột nhiên chạy đến đây vậy? Con và bà ngoại Senti 6 thấy mẹ thi đấu, liền đòi đến xem mẹ cho bằng được. Con bé này sao lại không biết quý trọng bản thân mình chút nào vậy? Trần phu nhân, Kiều Trường Sinh đứng ở phía xa. Trong mắt thoáng hiện vẻ kinh ngạc. Anh ta không ngờ rằng sẽ gặp lại Trần Tú Liên sau bao nhiêu năm. Điều khiến anh ta càng kinh ngạc hơn là Trần Tú Liên lại thân mật với Giang Cảnh đến vậy. Kiều gia chủ. Ánh mắt Kiều Trường Sinh đảo qua đảo lại trên gương mặt hai người. Càng nhìn càng thấy giống nhau. Đây là con gái tôi, đã thất lạc nhiều năm. Câu nói này như một tiếng sấm sét nổ tung trong lòng Kiều Trường Sinh. Anh ta đột ngột mở to mắt, khó tin nhìn Giang Cảnh. Ý cô là, cô ấy chính là người năm đó. Là, Trần Tú Liên lạnh lùng ngắt lời anh ta. Kiều Trường Sinh chỉ cảm thấy đầu óc choáng váng. Nếu Giang Cảnh là con gái của Trần Tú Liên, vậy chẳng phải nói cô ấy lẽ ra là người của Kiều gia sao? Vậy người lẽ ra đoạt quán quân là người của Kiều gia anh ta. Chuyện này thật quá bất ngờ. Không biết Giang tiểu thư khi nào thì... Kiều gia chủ, xin lỗi. Hiện tại trên người tôi toàn là vết thương. Muốn về nghỉ ngơi. Hẹn ngày khác có cơ hội sẽ nói chuyện sau. Đợi đã, Kiều Trường Sinh còn muốn nói gì đó, nhưng đã bị Trần Tú Liên nhanh chóng chặn lại. Tiểu thư, chúng ta đi thôi. Cô bị thương thế này cần phải xử lý nhanh chóng. Nhìn theo bóng lưng ba người dần khuất, nụ cười trên mặt Kiều Trường Sinh không giữ được nữa. Anh ta lấy điện thoại ra, lạnh lùng ra lệnh. Bảo Kiều Gia Nghi đến thư phòng của tôi. Nhưng hồi nhỏ, trong thư phòng nhà chủ Kiều Gia, có phải con đã sớm biết thân phận của Giang Cảnh rồi không? Là con biết. Nhưng ngay từ đầu anh ta đã gia nhập Vân Âm Võ Quán. Hơn nữa hình như không có thiện cảm gì với Kiều gia chúng ta. Đồ hỗn trướng.